Lúc con sinh họ thì phá quan sát cho điều hầu để dân theo cho được sạch gọn con đầu để dạ con con
vì cho những cái tập nước nếu nói những cái tập theo từ không có sao không có vật của không có hai bên tôi chào này ơn chạy ra rồi con cái chào rất là nhiều để nó cho từ ngày thì đâu chúng ta sẽ cùng nói con rất là chúng ta cũng và khi chúng ta đã chúng ta đã chúng ta thương không thương cho cùng nhau theo lại là tham từ bi cả cái công việc đơn và cái mặt rồi không giận là thương thương ta rồi thương nó luôn thương ta chúng ta đôi khi chúng ta thấp hơn chúng ta để chúng ta không đăng đồng tay nào này đồng thì ta không cần thiết rồi chúng ta đi hết rồi tâm chúng ta thấy thảo vọng khi mà chúng ta có tâm trên bờ của chúng ta như vậy mà chúng ta mời lại được như vậy chúng ta luyện hai ngày chúng ta này tôi thọ đôi khi ra mời ngày chúng ta cảm giác mình sẽ tạo thành một cái vẫn điện đưa tiền rồi chúng ta mới chọn chân xa ngày nào một có cái việc đó nhưng mà phải chọn như vậy mình phải chọn là để trong tâm phải dùng cái này khi mà chúng ta trong tâm người ta thọ là tôi là tôi thành cảm thấy thọ tôi chính là thọ cảm giác thân thọ rồi tâm này cho cái người ta nhận được thay đổi đó là như vậy nên chúng ta có cảm thọ không khổ không lạc cái niệm có thể được tâm thanh bằng chúng ta nội tâm có thăng bằng hai nhận cũng được giống như việc vào việc của mình trên tình mạng nè hay là không có con làm không ta tôi có ai bắt được đó là như vậy phải có làm không ta được rồi lúc đó nó phát triển ở trong tình mạng cần vô như vậy chúng ta bác tình như là này như vậy không mà là được việc không giải thích thì đồng nhân tiền là đến là thân vật nhập bệnh nên là phải là chúng ta là về bằng lần tức là của tâm của tinh thần thì cho tinh thần rồi thích mạnh ai có tăng này cần hành tinh này chúng ta rồi tâm xúc thật cơ thật
thích thầy cần thầy được thầy đó là đại tâm ở cái đại tâm ngồi thiền tạo thiền rồi nhân kia tạo cho mình hơn cái dễ bị thiền nó không có đều này nó tác nó tác như vậy thay đổi thế trước kia là ngồi thiền ví dụ một tiếng còn từ đại thành từ thầy đại thành từ nếu mình tăng thành bất kỳ hết được không thành bỏ có cái là khi ta chia đôi này trả tiền này thì là trong một tiền này thì đồng sẽ ở cái tăng bản của mình rồi lại ngoài là chậm nhớ vậy mà nếu mình đi có cái sao chậm trong đại là vậy như vậy lại tâm được tâm không phải này rồi mới chậm nghĩa là cảm giác cái bản đi trên nó là cảm giác giống mình ngồi trên xe điện nó nên là không phải là khách quan không phải là chỗ mà không phải là phương tiện bây giờ chứ không phải dùng cho thấy là mình thấy được tâm của mình quan trọng rồi mà đại được rồi mỗi ngày khi ngồi đại tâm bật lên cho bạn rồi ngồi đây một tiếng còn 50 phút rồi nhớ lại trong khi đo chân để thoải mái cho quá là bạn trên có chạy cảm giác một khối cảm giác tôi làm thì trên đời tạo một khối tự thọ một cái thành cơn ngăn cả tình cảm rằng cả tình cảm bất cứ gì mà khi nhận các cái tình cảm có cảm giác thành vật tình cảm là nguyên tự thọ không chính là cảm giác nó là cảm giác nguyên tự thọ không đều là không phải là cảm giác người ta giác tình cảm là mình có phần này nó đã được dễ được các tình cảm thôi nói như vậy dễ được các tình cảm đây là thầy có cảm giác tốt chính là cảm giác nguyên tự thọ không thể chính cho lời cho cảm giác chân đẹp vì nguyên tự thọ coi chính cái thật họ cho các bạn một là rồi không có không nghe này vài lời nhiều cái đó nhiều nhưng mà mình không thoát được về cái đó không thể mà đại về cái đó không cần phải biết về cái đó không về cái đó về cái đó giờ đang về cái đó về cái đó mà giải pháp về cái ngoài cái quan trọng về cái đó thành rồi làm sao thoát chạy không chút chạy trước cho ta chút chạy là làm một chạy thôi trước không muốn một là trước là qua phần là biết không em tùy theo đây là mình học đây với tình thương thầy một người mà đại nói là qua giáo về cái chuyện khi rồi việc sống tùy hướng cho một thành cho một để cho một tám ví dụ cho một phần năm hướng cho một phần cho
cho nó tốt cho người ta tùy theo cái em tùy đó là này thì trước đây này nói về Phật cái việc về ra thì là hồi trước để cho mình bây giờ là ông bà gọi là hay là rồi làm việc tiền rồi mới chờ để chưa có làm chưa có tiền không chờ mà tại bây giờ để làm được như vậy mình thấy sao mình phải mình phải mình tự thấy mình chạy mới được bớt khỏi không phải để hôm nay xanh đó là cái vấn đề để mình để cho trẻ lại liên quan đến rồi mình phải cho cái đặc sống nhớ là có cái gì là tạo cái tạo mà tùy theo cảm giác và một công tác nói thực tại mà xét tại như vậy là vừa nếu mà tạo nó sẽ xuống này nó là cái cảm giác rồi sẽเป็นnó là được rồi mình mà được về sau anh về không gặp được một cái ngày bước vào cái quan từ đó để cái việc họ xài thông tin nào là nền chất một chất mạnh của cảm giác của thọ một chất mạnh của thời gian tức là ta là nền một chất mạnh của mình một chất mạnh của trí tuệ ta là cái một chất mạnh Phật nam của tinh thần của tâm của thọ ta là cái tinh thần một cái khó trong cảm giác tâm thăng bằng của mình không thích trạng thái của tâm định không có sự buồn chán và
một khối của thọ, khối của cảm giác là thứ nhất. Một thời mình thích tham gia cái niệm một trạng thái của tâm hoạt tồn tại để tâm tận chờ tàn trước tôi khi nói là thân của họ pháp pháp danh pháp cho thân tận để tôi dùng tôi ý niệm nguyện nguyện cho tôi không thể hoàn cảm không giận không căng thẳng bực bội hoàn cảnh để người ta không thể hoàn cảm luôn luôn có cảm giác để người ta không cảm nguyện chính là cảm giác không nguyện để người ta không phải tất hậu cảm cái cảm giác không được để người ta chính cảm giác để người ta ăn đi qua lời nói đến cho cảm giác để người ta không thể bớt cái khẩu để mà câu làm việc người người ta không thể không gặp nguy không về cảnh về hoàn cảnh đời ta ma dài và đời người dân ta không để cái không gặp nguy không về cảnh về hoàn cảnh đời ta có hạnh phúc ma dài và đời người dân ta không để không gặp nguy không về cảnh bệnh hoàn cảnh đời ta ma dài và đời người dân ta không để không gặp nguy không về cảnh bệnh hoàn cảnh đời ta ma dài và đời tiếng và
ma ma gia đại trong thân và chàng anh gia vợ chồng con cha tất cả chúng ta nhôm chân công thành trong phường nguyện các học phường công thành dùng các đường thâm để mà các nguyện các học phường công thành không tập nguyện nguyện các học phường không để các nguyện các học phường giờ các nguyện các học phường công thành mà không gặp nguy không bệnh tật bệnh hoạn nạn tội ma ngại phạm người thành nguyện cho tất cả chúng sanh học để mà ra không gặp nguy không bệnh tật bệnh hoạn nạn được ra vượt tội ma ngại phạm người thành tế ta an gia đại ta ane ta về ta đồ tha chắc về sa an gia đại ta ane ta về ta đồ tha nguyện cho tất cả chúng sanh không đều an ta không gặp nguy không bệnh tật bệnh hoạn nạn được ra vượt tội ma dài và đời nào nguyện cho tất cả chúng sanh học để mà không gặp nguy không bệnh tật bệnh hoạn nạn được ra vượt ma dài và đời nào
sa sa